hè nhiệt độ tăng cao, nhiều người làm việc ngoài trời trong thời gian dài sẽ dễ dàng bị xỉu do say nắng hay sốc nhiệt. Tình trạng này ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe, nếu không được xử lý kịp thời có thể để lại các di chứng thần kinh khó hồi phục và thậm chí gây tử vong. Vậy thì phải làm sao khi gặp những trường hợp ngất do say nắng sốc nhiệt? Mời quý vị cùng chìa khóa cuộc sống tìm hiểu nhé. Chào bạn ổn không? Bạn đang đổ mồ hôi rất nhiều và trời rất nóng. Có thể bạn bị kiệt sức do nhiệt nóng rồi. Bạn cần được vào trong bóng râm để nghỉ ngơi. Hãy đi lối này vào bóng mát. Anh ta đang bị đổ mồ hôi rất nhiều, nghĩa là cơ thể anh ta đang bị mất nước. Vậy nên việc cần làm đầu tiên là đưa anh ta vào bóng râm, làm mát cho nạn nhân và cho nạn nhân ngồi xuống nghỉ ngơi. Sau đó chúng ta cần giúp làm mát cơ thể nạn nhân bằng cách tìm thứ gì đó như là quạt tay để tạo không khí mát mẻ, giúp cơ thể nạn nhân dần trở lại nhiệt độ bình thường. Are you okay? Okay? Okay, lay down. Lay down. Anh ta rất yếu và choáng, vậy nên cho anh ta nằm xuống. Nếu anh ta còn nói chuyện được, nghĩa là anh ta còn tỉnh. Trong khi anh ta nằm nghỉ ngơi, chúng ta làm mát và chờ anh ta phục hồi. Chúng ta có thể giúp nạn nhân thoải mái hơn bằng cách chêm thứ gì đó mềm dưới đầu hay cổ của nạn nhân, ví dụ như là cái khăn, áo hoặc thứ gì phù hợp. Và chúng ta có thể tìm vật gì đó có thể trở thành cái quạt, làm mát cơ thể nạn nhân như nón lá, miếng bìa cạc tông cứng hay quạt tay, vân vân. Khi nạn nhân bình phục, có thể anh ta muốn ngồi dậy. Lúc này chúng ta có thể cho anh ta uống từng ngụm nước nhỏ để bù lượng nước cơ thể đã mất do nắng nóng. Bây giờ anh ta dần bình phục, chúng ta nhắc anh ta không được uống nhiều nước cùng một lúc, vì làm vậy có thể khiến bản thân bị nôn ói. Sơ cứu cho nạn nhân kiệt sức vì nắng nóng, bị say nắng là giúp cơ thể nạn nhân trở lại nhiệt độ bình thường và giúp huyết áp của họ ổn định trở lại bằng cách đưa nạn nhân vào bóng râm, cho uống từng ngụm nước nhỏ và hy vọng nạn nhân sẽ bình phục sau một khoảng thời gian ngắn nghỉ ngơi và chăm sóc như vậy. Bạn có ổn không vậy? Ồ, không, tôi cần trợ giúp. Ai đó tới giúp tôi với. Cảm ơn bạn đã tới giúp. Tôi sẽ nâng phần đầu của nạn nhân trước, rồi bạn phụ khiêng phần chân. Chúng ta khiêng nạn nhân vào nơi râm mát. Bây giờ chúng ta cởi bỏ bớt áo cho nạn nhân. Nạn nhân vẫn còn tỉnh. Vì vậy chúng ta không cần cho nạn nhân nằm xuống, chỉ cần cởi bớt áo ra, vì chúng ta cần giúp làm mát cơ thể. Bây giờ người nạn nhân rất khô ráo, không thể đổ mồ hôi được nữa, nghĩa là anh ta bị đột quỵ do nắng nóng. Chúng ta cần sơ cấp cứu giúp làm mát cơ thể nạn nhân bằng cách dùng nước mát dưới lên người nạn nhân, giống như cách cơ thể làm mát khi đổ mồ hôi. Như trường hợp này, nạn nhân không còn nước trong cơ thể để xuất mồ hôi nữa, và chúng ta quạt làm hạ nhiệt cho nạn nhân. Nếu nạn nhân còn nói chuyện được thì tốt, tuy nhiên nếu nạn nhân không còn nói chuyện được nữa và rơi vào bất tỉnh, thì đây là trường hợp nguy cấp. Trường hợp này, chúng ta cần gọi xe cứu thương hay taxi để đưa nạn nhân vào bệnh viện gấp. Trong lúc chờ xe cứu thương, chúng ta vẫn tiếp tục làm mát nạn nhân. Ngay cả khi nạn nhân bất tỉnh, chúng ta vẫn duy trì dưới nước và quạt mát. Nhưng thêm một việc nữa cần làm, đó là khi nạn nhân bất tỉnh, anh ta không thể kiểm soát đường thở của mình, có thể nôn ói gây chắn đường thở. Vậy nên chúng ta cần đưa nạn nhân về vị trí nằm nghiêng sang một bên. Nạn nhân này bất tỉnh rồi, giúp tôi, xin ai đó tới giúp tôi với. Cảm ơn anh đã giúp. Bây giờ chúng ta cần để nạn nhân nằm nghiêng một bên để duy trì đường thở. Rồi, gập một đầu gối, sẵn sàng, cùng lăn nghiêng một bên và ngửa cổ nạn nhân lên để mở đường thở. Bây giờ chúng ta cần gọi xe cứu thương. Anh vui lòng gọi giúp xe cứu thương, còn tôi tiếp tục làm mát nạn nhân với nước và quạt.
Nhưng nạn nhân vẫn đang bất tỉnh, chúng ta phải đặt anh ta nằm nghiêng một bên để quản lý đường thở của anh ta trong khi chờ xe đưa tới bệnh viện. Lưu ý trong khi xe đưa tới bệnh viện, nạn nhân bất tỉnh cần nằm ở tư thế nghiêng một bên để đường thở được duy trì mở, tránh trường hợp nạn nhân nôn ói tự chắn đường thở. Rất quan trọng cho cơ thể của chúng ta làm việc trong một khung nhiệt độ nhất định phù hợp với cơ thể, và khi nhiệt độ môi trường trở nên quá nóng hoặc quá lạnh, cơ thể sẽ không hoạt động bình thường được nữa. Khi bị quá nóng hoặc lạnh quá, ngưỡng cơ thể chịu đựng thì sẽ gây ra tình trạng khẩn cấp liên quan tới nhiệt độ môi trường. Vấn đề khẩn cấp liên quan nhiệt độ môi trường phổ biến tại Việt Nam là quá nóng gây ra kiệt sức vì nắng nóng, hoặc nặng hơn là đột quỵ do nhiệt nóng. Đây không phải là vấn đề đối với người lao động làm việc ngoài trời, trên đồng ruộng, mà cũng là vấn đề gặp phải với những ai hay leo núi, du lịch, dã ngoại mạo hiểm hoặc khi tham gia các môn thể thao ngoài trời. Khi cơ thể quá nóng, chúng ta cần giúp làm mát để đưa về nhiệt độ thường. Trong trường hợp kiệt sức vì nắng nóng, da của nạn nhân ửng đỏ, người đổ mồ hôi nhiều vì cơ thể cố gắng tự làm mát bằng cách toát mồ hôi làm mát cơ thể. Trong trường hợp này, nạn nhân có thể bắt đầu cảm thấy choáng váng, nhức đầu. Họ cần ngừng làm việc, tránh nhiệt nóng để vào khu vực có bóng râm, rồi hạ nhiệt cơ thể xuống. Nếu nạn nhân có thể uống nước thì tốt, họ cần bổ sung lượng nước đã mất. Nhưng lưu ý chỉ uống từng ngụm nhỏ, uống chậm, không uống ngụm lớn, uống quá nhiều vì có thể gây nôn ói. Vậy tóm lại, nếu bạn bị say nắng hoặc kiệt sức do nắng nóng, cách xử lý là bạn cần ngừng việc mình đang làm, di chuyển vào bóng mát, ngồi xuống nghỉ ngơi và uống từng ngụm nước nhỏ để hạ thân nhiệt. Đột quỵ do nhiệt nóng lại là một vấn đề nghiêm trọng hơn. Đó là khi cơ thể cạn kiệt nước và dịch chất, không còn khả năng đổ mồ hôi, và đây là một tình trạng nguy cấp có thể đe dọa tới tính mạng. Khi một ai đó bị sốc nhiệt hoặc đột quỵ do nhiệt nóng, lúc đó cơ thể họ không còn đổ mồ hôi được nữa và đã mất hết nước cùng với dịch chất cơ thể. Huyết áp rơi xuống mức rất thấp. Chúng ta cần sơ cứu giống như trường hợp bị kiệt sức do nhiệt, nghĩa là cần cho nạn nhân nghỉ ngơi ngay lập tức, đưa họ vào nơi râm mát làm mát cơ thể. Vì họ không còn đổ mồ hôi làm mát cơ thể được nữa, chúng ta cần dùng nước mát dưới lên người họ và quạt làm mát cơ thể, cởi bỏ bớt quần áo để giúp cơ thể hạ nhiệt nhanh, mát dần. Nếu nạn nhân còn tỉnh và có thể nói chuyện với bạn là dấu hiệu tốt, bạn vẫn duy trì được việc làm mát cơ thể nạn nhân, nhưng nạn nhân vẫn cần phải vào bệnh viện để truyền dịch hay thế bổ sung lượng nước và dịch chất cơ thể đã mất. Nếu nạn nhân trở nên bất tỉnh, chúng ta vẫn sơ cấp cứu như cách nói trên. Tuy nhiên, đối với trường hợp này, chúng ta cần lăn nạn nhân về tư thế nằm nghiêng một bên. Vì người bất tỉnh không kiểm soát được đường thở, họ có thể nôn ói gây chắn đường thở nếu nằm ở tư thế ngửa. Khi họ nằm nghiêng, tiếp tục dưới nước và quạt làm mát cơ thể nạn nhân, trong khi chờ xe cứu thương tới, đưa họ vào bệnh viện. Sốc nhiệt hoặc đột quỵ do nhiệt là một tình trạng nguy cấp và bắt buộc phải chuyển nạn nhân vào bệnh viện càng sớm càng tốt sau khi sơ cấp cứu.